Xin chào các bạn. Như vậy là các bạn đã xem 2 video của tôi khi chạy E34 trên cao tốc. Ở video đầu tiên thì chúng tôi khám phá giới hạn của chiếc xe khi sạc full và chạy kiệt được 241 km. Đó là một con số theo tôi là khá ấn tượng. Tức là theo tính toán thì hiệu suất của pin lúc đó 1 kWh đạt khoảng tầm 6,67 km. Đó là một mức khá cao so với mức trung bình, một cái ngưỡng là 5 trên thế giới. Còn ở lần thử nghiệm thứ hai thì chúng tôi yêu cầu an toàn hơn cho pin, tức là dung lượng pin chạy chỉ từ 90% xuống 10%, khắt khe hơn, tải trọng nặng hơn, bật đèn rồi là chế độ lái vân vân như các bạn đã chứng kiến. Và kết quả cũng rất là ấn tượng. 1 kW chạy được 6 km, tức là 1 gánh 6. Con số này tương đương với mẫu xe gạo cội trên thị trường xe thuần điện thế giới phổ biến trong rất nhiều năm qua, đó chính là Nissan Leaf. Và hôm nay để đáp ứng yêu cầu của rất nhiều bạn cũng như đòi hỏi của chính tôi thì tôi sẽ thực hiện một bài test mới chạy E34 trong nội đô. Hôm nay là một ngày cuối tuần, thời tiết Hà Nội bất ngờ trở lạnh và các bạn có thể thấy nhiệt độ ngoài trời hiện nay đây đang là 14 độ. Đấy. Thì đây cũng là một điều kiện để tôi có cái cơ hội sử dụng nhiệt độ điều hòa ở trong xe chênh lệch lớn hơn nhiều so với môi trường. Và cũng như là ở lần thử nghiệm thứ hai vừa rồi thì tôi sẽ tiếp tục bám sát 3 cái yêu cầu về an toàn là pin chạy từ 90 xuống 10 và các điều kiện về tải trọng. Đây, các bạn có thể thấy là tôi đã chuẩn bị 4 bao tải gạo. Mỗi bao nặng 50 kg, tổng là 200 kg. Đấy, hiện tại thì tôi đang sạc pin đến 90% và thực hiện một hành trình. Bài test này sẽ mất rất nhiều thời gian và chúng tôi sẽ kiên trì thực hiện. Cũng mong các bạn hãy kiên trì theo dõi và có những tiếng ủng hộ chúng tôi bằng cách đăng ký kênh hay là bình luận, chia sẻ, góp ý dưới video. Vâng, mời các bạn cùng theo dõi nhé. Và như các bạn nhìn thấy là dung lượng pin lúc này đã đúng ở mức 90% và chúng tôi bắt đầu một hành trình mới chạy E34 trong nội đô. Các bạn có thể quan sát tôi cài đặt các cái chế độ ở đây. Đấy, chế độ lái thoải mái, một chế độ dễ nhất và êm ái cho nhiều người này. Và phần cài đặt thông số thì đây các bạn thể thấy hiện nay cái áp suất lốp các bạn nhìn thấy là trong điều kiện an toàn nhé. Hành trình đây các bạn có thể thấy tôi sẽ thiết lập lại hành trình mới hoàn toàn. Thiết lập lại đấy. Nhiệt độ ngoài trời đang là 14 độ như các bạn đã thấy và tôi sẽ đặt điều hòa ở mức 24 độ. Đấy, nước gió 2. Mặc dù là đặt 24 độ nhưng ngay lúc này thì nhiệt độ cái hơi gió phả ra là chưa được ấm. Và theo tham khảo kỹ thuật thì tôi được biết là phải chạy một lúc nữa. Ta cùng kiểm nghiệm điều đó. Mời các bạn. Vâng, tôi vừa sạc ở trạm sạc pin gần nhà và đây là đường Lê Trọng Tấn. Đấy, chúng ta đã có một cái sự khác biệt đầu tiên là đèn đỏ. Chưa đi 1 km nào nhưng đã có một đèn đỏ dài tới 60 giây. Đây là chỗ ngã tư trên đường Lê Trọng Tấn và phía trước mặt tôi là lối rẽ vào Yamon, một cái trung tâm thương mại. Hôm nay thì tôi sẽ tranh thủ chạy theo cái lộ trình ở một cái cung đường đông đúc từ Lê Trọng Tấn mà tôi đi rẽ vào Tố Hữu
sau đó Lê Văn Lương, rồi là có thể ra đường Láng, rồi xuyên lên Nguyễn Chí Thanh, Văn Cao, là một vòng quanh Hồ Tây. Có lẽ là như vậy cũng đã hết một cái thời gian buổi chiều, và hành trình sẽ được tiếp tục trong ngày mai. Lúc này thì tôi đang ở chỗ Bùng Binh, vòng xoay của đường Lê Trọng Tấn nối với đường Tố Hữu, và tôi quyết định đi vào con đường này. Tố Hữu nối Lê Văn Lương, một trong những con đường nổi tiếng về cái sự tắc nghẽn. Tất nhiên là bây giờ càng ngày càng đỡ hơn rồi, nhưng mà cũng vẫn rất là đông, nhất là những vào cái thời điểm mà tan tầm, giờ cao điểm. Hôm nay là ngày cuối tuần thì có thể mật độ giao thông có giảm hơn. Đấy là có thể thôi, nhưng mà cũng có thể ở chiều ngược lại là chủ nhật nên bà con về quê và hôm nay trở lại thành phố thì chưa biết. Vâng, lúc này là đang ở trên đường Tố Hữu. Rõ ràng là giao thông cũng đang gặp rất nhiều khó khăn. Chúng tôi cũng nhích từng bước vậy thôi. Tốc độ vài km/h. Vâng, lúc này thì dung lượng pin đã sụt xuống 80%, tức là đúng 10% đã tiêu hao, và quãng đường đi lại được, ôi, chỉ bằng nửa so với chạy cao tốc 14,1 km. Vâng, một cái hiệu suất rất là thấp. Tốc độ trung bình 24 km/h. Như tôi đã chia sẻ vừa xong ấy, thì cái điều hòa của xe hoạt động trong cái điều kiện thời tiết bất lợi thì rất có vấn đề. Hồ Tây có tên gọi là đầm Xác Cáo gì đó, rồi là hay là hồ Kim Ngưu trước đây, vân vân, có nhiều tên gọi lắm. Chu vi của cái hồ này đâu đó 15 cây đấy, cũng không phải ít đâu, rất rộng. Ngày xưa đây là một đoạn của sông Hồng, nhưng mà sau quá trình ngắt ra độc lập, phố Trích Xài, Hồ Tây. 11% pin rồi mà chỉ đi được có 17 km thôi. Vâng, không khí Tết đấy. Bưởi rồi đào, quất. Vâng, cà phê trước mặt Hồ Tây đẹp, lãng mạn và thật là thích. Vâng, tôi đang di chuyển trên con đường Thanh Niên, một trong những cái con đường cũng khá nổi tiếng. Đường này thì nằm giữa hai hồ, bên phải là Hồ Tây rộng lớn và bên trái thì là Hồ Trúc Bạch. Bản chất của Hồ Trúc Bạch cũng là một phần của Hồ Tây ngày xưa. Đấy, bên phải tay tôi đây, đây là chùa Trấn Quốc này. Một ngôi chùa trên hồ khá linh thiêng và cũng là nơi thu hút rất nhiều Phật tử
trong nước. Hai bên đường Thanh Niên thì khá là rộng, mặt cả hai hồ, thế nên cũng là một cái địa điểm mà ưa thích của những người thích vận động, hay là đặc biệt là nơi hẹn hò của các nam thanh nữ tú. Lúc này thì tôi mới di chuyển được có 27 km thôi, gần 27 km, hơn 1 tiếng đồng hồ, nhưng mà dung lượng pin đã sụt xuống 73% rồi, 17% tiêu hao. Lúc này thì chúng ta đang di chuyển trên con đường Hùng Vương, con đường mang tên những vị vua đầu tiên của đất nước ta. Vâng, và trước mắt các bạn đó là lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh. Lúc còn sống thì Bác Hồ có viết di chúc là sẽ mong muốn được hỏa táng và chia cái tro cốt của người đó ra 3 miền Bắc, Trung, Nam, để bác cảm thấy có cơ hội được gần gũi với cả 3 miền. Tuy nhiên sau khi bác mất thì Bộ Chính trị đã thể theo nguyện vọng của toàn dân là đã lưu giữ và ướp lạnh cái thi hài của người, để không chỉ người dân trong nước và quốc tế có thể thăm viếng người. Vâng, bây giờ là 6 giờ kém 7 phút buổi tối ngày Chủ nhật, và dung lượng pin còn lại là 70%. Vâng, quãng đường di chuyển mới được có 32 km thôi. Đó, một cái hiệu suất đang ở mức khá là thấp. Đấy, điều hòa thì chạy vẫn chưa thấy có một cái hiệu quả nào cụ thể. Nhiệt độ trong khoang này để các bạn có thể nhìn thấy lúc này là được lên 20 độ, từ 14 lên 20 độ. Đấy là sau một quãng thời gian khá là dài tôi bật liên tục. Và bây giờ cũng vậy, các bạn nhìn thấy là điều hòa tôi đang để 30 độ đây. Đấy, chỉ có mức gió là tôi tạm giảm xuống 5 để cho đỡ ồn khi quay thôi. Rõ ràng là yếu tố thời tiết lạnh ảnh hưởng cực xấu đến hoạt động của điều hòa cũng như là hiệu suất của pin xe điện. Vâng, như vậy là sau hơn 2 tiếng thử đi đường nội đô với điều kiện khá là khắc nghiệt và tải trọng cũng như điều hòa bật ở mức cao nhất 30 độ, ở tải trọng 200 kg, chế độ lái thoải mái, bật đèn, vân vân, thì chúng tôi di chuyển được 48 km và dung lượng pin tiêu hao là 28%. Như vậy là hôm qua tôi đã tạm dừng cái hành trình trải nghiệm trong nội đô, và buổi sáng ngày hôm nay tôi sẽ tiếp tục hành trình đó. Ở điều kiện hiện tại thì thời tiết bên ngoài vẫn rất bất lợi cho xe điện. Đấy, các bạn có thể nhìn thấy là cái nhiệt kế đo 13 độ ngoài trời. Thế còn tôi tiếp tục tham khảo thêm cái số liệu từ điện thoại. Đấy, trời Hà Nội sương mù và nhiệt độ thấp nhất là 13, cao nhất là 18 và hiện tại đang là 14 độ. Đây là báo của điện thoại. Đấy, khá là sát nhau. Và trong xe thì các bạn có thể nhìn thấy các cái thông số ở trên màn hình hiển thị. Hiện nay tôi vẫn duy trì cố định cái hành trình A đấy với quãng đường đã di chuyển là 48 km. Nhiệt độ báo ở xe là 15 độ. Đấy, tốc độ trung bình 24 km/h. Tôi giữ nguyên các cái thông số, và các bạn để ý chắc là cái ô đô hôm qua vẫn giữ nguyên là 988 km. Và riêng về phần pin thì các bạn thấy có sự chênh lệch một chút. Đây là cũng hoàn toàn thực tế các bạn nhé. Hôm qua khi mà xe dừng lại thì dung lượng pin báo còn lại là 62.
Đấy. Nhưng chỉ sau vài phút thì các bạn có thể nhìn lại trên màn hình là tôi thấy là pin nó đẩy lên dự báo là 63. Và bây giờ là khi bật máy buổi sáng báo 64. Đấy là có một sự chênh lệch nhỏ. Con số 64% thì hiểu nôm na có lẽ là sau một đêm thì nó báo hồi một chút. Nhưng mà tôi đoán là một lát nữa khi di chuyển thì nó sẽ nhanh chóng tụt xuống 62% cho mà xem. Đấy, tí nữa mời các bạn cùng kiểm nghiệm. Và hôm nay thì cũng như hôm qua, tôi sẽ giữ nguyên các điều kiện, bật điều hòa ở mức cao nhất. Tất nhiên điều hòa này đang có vấn đề mà lát nữa tôi sẽ chia sẻ thêm sau. Còn các điều kiện chế độ lái thoải mái, rồi là full tải với 2 người và 4 bao gạo, tổng cộng là 200 kg thì đây vẫn duy trì. Và tôi sẽ tiếp tục chạy trong nội đô. Vâng, mời các bạn cùng theo dõi tiếp. Vâng, như vậy các bạn có thể thấy là tôi đã di chuyển được 700m rồi. Và điều kiện pin dung lượng báo còn lại chỉ còn 62%. Đấy, đúng như tôi dự đoán. Và trong cái bài test này thì chúng ta có thể tạm coi là cái điều hòa hoạt động nó không hiệu quả đi. Và cái lượng pin tiêu hao cho điều hòa là không đáng kể. Cái phần còn lại thì chúng ta quan tâm nhiều đến điều kiện thời tiết và tải trọng, cũng như là các cái chế độ khác như chế độ lái hay là bật đèn vân vân. Thời tiết hôm nay tiếp tục khá là bất lợi đối với xe điện, đang có sương mù và mưa phùn. Và lúc này thì pin đã giảm xuống mốc 60%. 30% pin đã tiêu hao, quãng đường di chuyển được là 50 km. Rõ ràng là trong cái điều kiện khắc nghiệt thì hiệu suất của pin xe điện E34 này sẽ ở mức khá là thấp. Vâng, lúc này thì tôi đang di chuyển trên đường Quang Trung, Hà Đông, hướng theo Nguyễn Trãi. Hôm nay tôi thay đổi cung đường để trải nghiệm những cái điều kiện giao thông mới. Đường lúc này thì thoáng. Tốc độ tôi đang đi được tầm 35 km. Dung lượng pin lúc này còn lại là 57%. Như vậy là từ lúc khởi hành mà đến bây giờ thì cái dung lượng pin đã tiêu hao, nếu tính từ 62% thì đã tiêu hao 5%. Và quãng đường di chuyển được của tôi cũng khá là khiêm tốn, mới được có hơn 8 km thôi. Đó. Vâng, tôi chuẩn bị đi qua cái hầm chui ngã tư Khuất Duy Tiến và Nguyễn Trãi đây. Từ khi có cái hầm chui này thì áp lực giao thông ở cái ngã tư này đã giảm tải khá nhiều, không còn cảnh ùn tắc nữa. Trước mắt các bạn là đây là trên cầu vượt ngã tư Sở. Ngày xưa đây cũng là một cái nút giao thông kinh hoàng, nhưng ngày nay thì với cái sự mở rộng, đặc biệt là cái đường trên cao kia nữa, thì áp lực giao thông giảm tải rất nhiều và thuận lợi hơn. Đi thẳng con đường Trường Chinh trên cao đó, chúng ta có thể xuyên nối tới cầu Vĩnh Tuy, rất là thuận lợi. Và bây giờ thì tôi đang di chuyển trên đường Tây Sơn rồi đây. Đại học Thủy Lợi rồi Chùa Bộc. Trước mặt các bạn là chỗ ô Chợ Dừa, bây giờ đã thành tới ngã 6 rồi. Rất nhiều hướng rẽ khác nhau. Nhiệt độ ngoài trời lúc này cũng đã ấm hơn theo cái
đồng hồ trên xe báo là 19 độ. Quãng đường tôi di chuyển được kể từ lúc xuất phát sáng nay mới được gần 20 km thôi, chưa được 20 km. Dung lượng pin tiêu hao lúc này còn có 53% thôi. Tôi tiếp tục di chuyển từ Tây Sơn qua Nguyễn Lương Bằng và bây giờ là vào Tôn Đức Thắng, đúng rồi. Người xe khá là đông. Đó. Tốc độ trung bình lúc này tôi chỉ đi được khoảng tầm 20 cây, 18-20 cây một giờ thôi. Và lúc này thì tôi đang di chuyển trên đường Hai Bà Trưng và rẽ vào bờ hồ Hoàn Kiếm. Thì dung lượng pin còn lại tròn 50%. Đó. Quãng đường di chuyển được cũng tròn 70 km. Lúc này là gần 10 giờ sáng. Tốc độ trung bình thì tham khảo là 24 km/h. Còn cái đồng hồ báo phần công suất trung bình đó thì đang chưa ổn định. Thế nên nếu mà xe cứ dừng lại thì công suất trung bình sẽ cứ mặc nhiên đẩy lên 29,9 kW trên 100 km và không thay đổi. Đó. Và bây giờ chúng ta đang di chuyển vào phố Đinh Tiên Hoàng. Bên trái là Hồ Gươm, Hồ Hoàn Kiếm. Đấy, tháp rùa kia. Sương mù nên là chắc các bạn cũng khó quan sát được. Vâng. Hồ Hoàn Kiếm này thì có tên nhiều tên gọi khác nhau, nhưng mà được gọi là tên Hồ Gươm, Hồ Hoàn Kiếm từ cái sự tích vua Lê Lợi trả gươm cho rùa thần vào thế kỷ thứ 15. Và từ đó thì hồ mang tên là Hồ Hoàn Kiếm. Đó. Một cái địa danh lịch sử, văn hóa cũng du lịch nữa. Nó biểu trưng, biểu tượng của Hà Nội luôn. Cầu Thê Húc. Các hệ thống cảnh báo điểm mù, cảnh báo luồng giao thông đến khi mở cửa, cảnh báo lệch làn của chiếc xe E34 này hoạt động khá là tốt. Cũng liên quan đến những cái câu hỏi của các bạn thì một số bạn hỏi là cái giá lăn bánh của chiếc xe này là bao nhiêu. Thì nói thật là cho tới thời điểm này tôi cũng chưa có một câu trả lời chính xác 100%. Tuy nhiên với các cái điều kiện ưu đãi hiện nay ấy, thì giá xe chỉ là 495 triệu. Thế còn tôi cũng không biết là Hà Nội thì sẽ có được ưu đãi biển số đối với chiếc xe này hay không, và màu của biển số sẽ phân biệt như thế nào. Cho thời điểm này thì tôi cũng chưa thấy có cái thông báo về biểu thuế, thế nên là chưa thể đăng ký xe. Nhưng mà tôi nghĩ cho dù là tiền biển số nó bằng cái xe xăng bình thường đi chăng nữa, mà lệ phí trước bạ thì tôi cũng tin đến 99,9% là được miễn rồi, thì chi phí lăn bánh của chiếc xe này có cộng ngoài tiền xe ra thì không đáng kể nữa. Cho dù ở Hà Nội này thì cộng thêm tiền biển 20 triệu, các cái chi phí khác là đăng kiểm rồi là đường bộ vân vân, kể cả là thậm chí cả bảo hiểm vật chất nữa, thêm được khoảng tầm 30 triệu nữa, ví dụ thế, 30 triệu, 35 triệu nữa là hết. Thế nên tổng lăn bánh tại Hà Nội kịch kim được khoảng tầm 530 triệu khoảng đấy.
Thế còn ở các tỉnh thì các bạn lại càng không phải lo gì cả. Các bạn nếu mà chưa mua bảo hiểm thì có khi tròn, mà tự mình đi làm tất cả các thủ tục thì chỉ có tròn 500 triệu là lăn bánh thôi. Đấy. Và các cái xe VF8, VF9 cũng vậy. Các bạn có hỏi giá lăn bánh thì thực tế thì bây giờ cũng chưa có cái biểu thuế, xe còn chưa ra, chưa có biểu thuế. Nhưng mà tôi nghĩ rằng là giá lăn bánh của xe sẽ là cái giá niêm yết, rồi là trừ đi những cái khuyến mại rất lớn đấy. Thì ví dụ như cái bản VF8 trước mắt khuyến mại mà voucher 150 triệu thì bản tiêu chuẩn trừ đi chỉ còn có hơn 900 triệu, 940 mấy triệu đó. Thế thì các bạn hình dung giá lăn bánh của xe cũng tầm quanh đâu đó thôi. Còn chưa kể nữa là tôi tin rằng là VinFast còn có những cái chương trình khuyến mại tốt nữa, như kiểu VF E34 lại trừ thêm cái lệ phí trước bạ nữa thì có khi chỉ dưới 900. Đấy. Thế nên là riêng về cái giá lăn bánh thì các bạn lúc này đối với xe điện VinFast thì tôi tính là các bạn chỉ chủ yếu dựa vào cái giá sau khi trừ khuyến mại là cái giá gần sát với giá lăn bánh. Không phải nghĩ nhiều, bởi vì 3 năm đầu tiên miễn, 2 năm tiếp theo giảm 50% mà. Về cái sửa đổi mà Nghị định 140 về lệ phí trước bạ theo đề xuất của Bộ Tài chính ấy, thì tôi tin rằng là trong tháng 1 này mới được ban hành. Còn bây giờ đã là gần nửa tháng rồi chưa thấy đâu cả. Lúc này là 10 giờ 11 phút. Dung lượng pin còn lại là 48%. Quãng đường đã di chuyển được là 75 km. Đó. Nhiệt độ ở bên ngoài 16 độ. Qua một số ngày trải nghiệm thì tôi thấy là cái điều hòa này, kể cả nhiệt độ báo ngoài trời này cũng khá là đỏng đảnh. Vâng, tôi đang bắt đầu từ đường Ngọc Hồi để rẽ vào đường Phan Trọng Tuệ, hướng theo lối về phía Hà Đông đây. Đây là cái điểm giao cắt với đường tàu và vừa có tàu chạy qua, thế nên tạm thời đang bị ùn ứ. Vâng, và tôi vẫn đang di chuyển trên đường Phan Trọng Tuệ. Lúc này thì đã là 11 giờ kém 10 rồi. Dung lượng pin còn lại là 40%. Quãng đường tôi di chuyển được là 88 km qua 2 buổi, chiều hôm qua và tới sáng nay. Đó. Như vậy là cái quãng đường và dung lượng pin tiêu hao như vậy thì tôi dự đoán là trong cái hành trình hôm nay thì quãng đường di chuyển khi mà dung lượng pin từ 90% xuống 10%, tôi đoán đâu đó chỉ được khoảng tầm 130 đến 140 km thôi. Tức là trong một cái điều kiện khắc nghiệt thì cái hiệu suất của pin E34 đạt được là con số khiêm tốn, chỉ đâu đó trên 4 km với mỗi kW pin tiêu hao. Con số nó như thế nào thì mời các bạn tiếp tục theo dõi đến cuối video. Vâng, và bây giờ là 11 giờ 30 và chúng tôi đang di chuyển trên đường Láng từ ngã tư Sở hướng theo đường Võ Chí Công. Dung lượng pin lúc này còn 33%. Quãng đường đi được đã được 102 km. Nhiệt độ ngoài trời đang báo là 17 độ đấy. Vâng, và đúng lúc này thì các bạn có thể quan sát thấy dung lượng pin đã giảm xuống 30%. Và lúc này quãng đường còn lại dự kiến còn 54 km. Tôi vừa từ đường Láng xuyên ra đường Võ Chí Công đây.
quãng đường vừa di chuyển thì chúng ta có thể thấy rằng là tính sơ sơ mỗi phần trăm pin tiêu hao sẽ đi được khoảng tầm 1,8 km. Nếu các bạn còn nhớ thì khi mà chạy trên cao tốc mà hiệu suất tốt nhất cho thời điểm này tôi ghi nhận thì mỗi phần trăm pin tiêu hao sẽ đi được khoảng 2,4 km. Thì điều kiện khó khăn khắc nghiệt chạy trên phố để chở full tải, điều hòa thì tạm thời hiện tại chưa thực sự hiệu quả, còn điều kiện thời tiết thì bất lợi. Nhiệt độ ngoài trời đang báo vẫn là đang 16 độ đấy. Theo dự báo của trung tâm khí tượng thủy văn thì nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay tại Hà Nội chỉ có 18 độ thôi, thấp nhất là 13 độ. Nhiệt độ trong xe bây giờ là 24 độ. Đó. Và liên quan đến pin thì khi mình biết được cái khả năng chạy của xe trong các điều kiện khác nhau ấy, thì mình cần phải tự hình dung và suy đoán được cái quãng đường chạy được của xe, cũng như là tính toán lộ trình rồi chạm sạc làm sao cho nó hợp lý để cho cái tình trạng mà bị động khi mà pin hết nó không xảy ra. Đấy là cái điều mà chắc chắn là người dùng xe điện sẽ phải lưu tâm hơn so với xe xăng. Xe xăng mà cực chẳng đã mà hết xăng trên cao tốc thì có dịch vụ đâu đó xe ôm xe gì đó chạy xách vài lít xăng đến là xong, chứ còn xe ôm thì chắc chắn là không thể xách vài xô điện đến cho bạn được. Cũng liên quan đến vấn đề này thì theo tham khảo các cái tài liệu trên thế giới thì tôi thấy chủ yếu người dùng sẽ sạc pin tại nhà chứ không phải là sạc tại trạm sạc đâu. Thế nên rất nhiều bạn nghi ngại dành nhiều thời gian cho việc sạc ấy, thì tôi vẫn phải nói lại là cần tính toán kỹ lộ trình, quãng đường, địa điểm để xử lý phù hợp. Nhưng chủ yếu là người dùng sạc tại nhà với bộ sạc phù hợp là sạc bộ sạc 7,4 kW mà VinFast sắp bán ra ấy. Thì cái bộ sạc đấy nó sẽ sạc qua đêm là ok, chứ còn bộ sạc theo xe thì không có cái tác dụng mấy đâu, chỉ dùng trong cái trường hợp khẩn cấp thôi, chứ còn không thời gian sạc quá lâu. Còn các cái trụ sạc 11 hay 30 hay 60 kW đấy thì mình cũng là trên cái đường lúc nào mà bí quá thì mình dùng thôi, chứ còn chủ yếu, tỷ lệ chủ yếu mình sẽ dùng là sạc tại nhà. Về các lưu ý khi sạc xe điện cũng như là phân biệt các cái loại trụ sạc, công suất và hiệu suất của các cái trụ sạc đó như thế nào thì tôi sẽ xin phép dành hẳn một cái video riêng cho vấn đề đó. Mời các bạn chú ý theo dõi. Và lúc này thì dung lượng pin đã giảm xuống 20%. Quãng đường còn lại là 44 km. Trên thông số đây các bạn quan sát. Quãng đường tôi đã di chuyển được là 127 km và tốc độ trung bình là 26 km/h. Đó. Lúc này đã là 12 giờ 20 giờ trưa. Nhiệt độ ngoài trời thì vẫn khá là lạnh, 17 độ, 16 độ. Theo cái điện thoại của tôi thì tôi thấy là 17 độ. Đấy, các bạn có thể nhìn thấy 17 độ. Nhiệt độ trong xe cũng đã đẩy được lên 24 độ đấy. 24 độ. Cảm giác chênh lệch là rất rõ ràng. Bây giờ cái thò tay ra kiểu đang hở cái kính này, thò tay ra khỏi kính biết ngay, mát lên. Do lượng pin còn khá dư dả so với mốc 10% nên là tôi tiếp tục di chuyển vào đường Mễ Trì để xuyên sang chỗ Dương Đình Nghệ bên kia. Vâng.
Ở góc độ này các bạn có thể thấy sương mù nó đặc như thế nào. Tòa nhà 72 tầng của Kiêng Nam, nhưng mà chắc là chỉ quan sát được khoảng dàn nửa, không nhìn thấy đỉnh chỗ nào cả. Bây giờ đã là gần 1 giờ chiều rồi và lượng pin còn lại cũng khá là thấp. Tôi tranh thủ rẽ qua khu vực Smart City để chúng ta ngắm nghía tí. Đó. Khu này vẫn đang quy hoạch xây dựng hoàn thiện nhưng mà khá là đẹp, rộng. Vâng, và đúng lúc này thì dung lượng pin đã sụt xuống 10%. Mốc cuối của cái hành trình mà tôi dự kiến. Quãng đường đi được lúc này là 149,6, coi như làm tròn là 150 km. Như vậy là trải qua hơn 6 giờ đồng hồ lái xe trong buổi chiều hôm qua và sáng kéo dài tới buổi trưa hôm nay, thì tôi đã hoàn thành một cái trải nghiệm mới, là trải nghiệm khả năng của E34 chạy đường nội đô. Hôm qua và hôm nay thì chiếc xe này lưu hành trong cái điều kiện thời tiết khắc nghiệt, và chính vì lẽ đó nên hiệu suất của xe là không cao. Các bạn có thể thấy với 150 km di chuyển được mà 80% pin, thì tính nôm na mỗi phần trăm pin xe có thể di chuyển được trong nội đô với điều kiện khắc nghiệt là khoảng tầm gần 1,9 km, 1,875 đấy. Các bạn còn nhớ là hiệu suất này của điều kiện lý tưởng khi mà chạy cao tốc rồi thời tiết thuận lợi. Trong cái bài test đầu tiên của chúng tôi là 241 km đó, thì mà coi như chạy 100% thì hiệu suất lúc đó là 2,4 km mỗi phần trăm pin. Như vậy là với 150 km di chuyển được mà dung lượng pin tiêu hao 80%, thì tôi tính ra 1 kWh chạy được 4,7 km. Nếu so với ngưỡng trung bình của thế giới thì đang thấp hơn một xíu. Vâng, hành trình của chúng tôi hôm nay kết thúc tại đây. Rất cảm ơn các bạn đã dành thời gian cùng chúng tôi theo dõi và chia sẻ những ý kiến của mình. Chúng tôi mong tiếp tục nhận được những ý kiến đóng góp của các bạn để chúng tôi hoàn thiện hơn, cũng như sẽ sản xuất những video mới đáp ứng tốt hơn nhu cầu của các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại.